Chào tất cả mọi người và các bạn. Hôm nay trở lại với kênh Toàn Đổi Vlog 79. Thì mình mới vừa nhận một cái bao mạch Sanyo. Loại máy này là máy hình như là 7,2 kg hoặc 7,5 kg nha mọi người. Máy này là khách đưa tới là báo mất nguồn. Nhưng mà mình làm video á, clip á, thì mình thích quay cận cảnh một cái máy giặt mà chi ly từ A đến Z cho tất cả mọi người các bạn xem dễ hiểu rõ hơn. Nhưng bây giờ khách đưa sau thì mình làm vậy. Thì cái máy này là hiện tại là khách báo mất nguồn. Thì trong clip nghe mình đã chia sẻ rất nhiều trên cái trang mạng của mình là từ mấy dòng mono cho đến inverter, các loại Awa, Toshiba, LG, Panasonic. Thì với cái máy mình nhận cái bao mạch ngày hôm nay á, thì mình cũng trước khi mình test kiểm tra mình cũng giới thiệu sơ qua sơ lược cho tất cả các bạn hiểu rõ. Thì ở đây thì mọi người nhìn tất cả các loại dây của nó nè. Dây đầu tiên là dây nâu và dây xanh này, nó nằm gần cục thế là dây nguồn nha mọi người. Dây cam và dây vàng này là dây đường xuống motor. Còn dây tím nè mọi người, dây tím này là dây công tắc cửa, mọi người lưu ý nhớ nha. Dây tím là dây công tắc cửa. Và dây xanh dương này và dây trắng này là dây phao, dây vô đường phao á. Còn ở đây nó có hai sợi dây nữa, dây kêu là dây hồng đây, và dây màu lam này là dây vào quanh nước vào và lê xả. Thì bây giờ trước khi mình kiểm tra cái máy này thì mình cũng test thử cho tất cả mọi người các bạn xem. Thì mình sẽ biết đường nguồn vào là dây xanh dương và dây nâu nè. Bây giờ mình kết nối thử cho anh em xem có phải là như lời khách báo là mất nguồn hay không. Rồi mình kết nối vào dây xanh và dây nâu nha mọi người. Giờ gắm thử coi khách báo là mất nguồn này đúng như vậy thật không. Rồi mở nguồn không có nha mọi người, thì chứng tỏ là cái bao mạch này khách đưa là báo là mất nguồn. Thì bây giờ trong clip ngày hôm nay mình chia sẻ cho tất cả các bạn xem. Thì đầu tiên mình phải kiểm tra biến thế này, nguồn cấp 12V biến tới nguồn vào 220 cấp 12V qua IC và tụ nè, đưa ra là 5V, coi có hay không. Nếu như sử cái nguồn có 5V rồi thì anh em kiểm tra tiếp ở dưới cái cần IC này nó có một con thạch anh 3 chân 4M và con reset và con tụ 104Z S. Thì mọi người nên kiểm tra trong bộ phận phạm vi là dưới công tắc của cái phím mở mọi người. Thì trước tiên bây giờ mình sẽ đo cái nguồn ra 5V để mình kiểm tra thử có chưa là mình biết, và để mình dùng cái đồng hồ mình đo. Mình đo thử cái nguồn 5V này có chứ nhưng mọi người. Rồi mọi người nhìn là cái nguồn 5V có nha mọi người. Thì hiện tại giờ cái bao mạch này á, mình kết luận rằng là cái biến thế không đứt, IC không hư. Các cái tụ này ra cái từ IC ra nguồn 5V có, là cái nghĩa là giờ cái phần mà nguồn mình sơ lược bỏ qua nha mọi người. Tại mình chỉ cần kiểm tra mình coi là cái nguồn 5V có không, biết là cái bọt này hư mà nhưng tại sao không có nguồn. Thì cách tốt nhất á, mình sẽ kiểm tra vào cái con thạch anh 4M 3 chân nằm dưới cái phía công tắc này. Ở chỗ đó thì nó gồm có là thạch anh 3M, là thạch anh 3 chân 4M reset và con tụ 104S. Rồi bây giờ mình sẽ khui kiểm tra nha mọi người. Mình sẽ kiểm tra. Thì cái bao mạch này á, là cũng có thợ nào làm rồi nha mọi người. Có thợ nào làm rồi nhưng mà không biết giờ mình đo nguồn vào ra có hết. Bây giờ mình kiểm tra ở đây coi thử nó có bị hư con thạch anh 4M không, và con reset và cái tụ là 104S. Mình cạo lắp keo ra, cạo lắp keo mình làm cho chính xác, đo cho tất cả mọi người các bạn xem. Mình nói chung là làm video nhiều thì mình cũng quay rất nhiều clip sửa chữa máy từ dòng mono inverter. Thì nói chung gặp những clip nào thì mình quay những clip đó cho tất cả mọi người các bạn xem. Đôi lúc mình làm clip đó thì mình thích quay trực diện một cái máy giặt, nhưng mà giờ khách đưa sau thì mình nhận sửa gì nha, anh em cũng là thông cảm.
Mình lấy công tăm mình làm vệ sinh lớp keo thợ trước cái đổ nè, cho nó bảo đảm cho khỏi bị đứt cái mạch nha mọi người. Chứ còn mình dùng dao mình cào đôi lúc nó đứt cái bo mạch mất công nối lại. Này cũng thợ đã sửa rồi. Thợ này ngày xưa người ta chắc cũng thay con Thạch Anh rồi nè. Ở đây thì mọi người xem nè, thì ở đây là ngay cái đây là cái chân, ngay của chân IC nha mọi người. Từ cái chân IC nó ra là ở đây nó có là con Thạch Anh 4M nè, 3 chân đó sát IC, và đây là con reset. Ở đây là cái tụ 104Z S. Thì bây giờ mình kiểm tra, nếu mà giả sử như con Thạch Anh 3 chân thì đo của nó là xấp xỉ, một chân nó xấp xỉ là 2V 200 mấy, và một chân là 1V mấy là đúng nha mọi người, còn nó cao là tính bảo hư nha. Rồi bây giờ mình đo con Thạch Anh 3 chân 4M nè, thử coi xem sao. Rồi mọi người xem nó là 1V8 nha mọi người, 1V8 nè, là chứng tỏ là đúng nha mọi người, Thạch Anh tốt nha. Bây giờ mình kiểm tra ra con xích của nó luôn nè, xích kề bên nè. Rồi 4V7 là cũng như là xấp xỉ 5V đó, là đúng nha. Chân in chân out. Rồi 5V nha mọi người, 5V. Để chứng tỏ hiện tại giờ mình đo trong này là con Thạch Anh 3 chân 4M và con reset là tốt nha mọi người, không hư. Bây giờ mình kiểm tra qua, mình sẽ đo con tụ là 104S. Ở đây là cái tụ là 10S đó, là nó kết nối từ chân IC và con reset nè. Giờ mình kiểm tra thử con này có nguồn hay không. Hiện tại giờ là có là 0,1V mấy nha mọi người, chưa tới 1V, chứng tỏ là con tụ này có vấn đề nha mọi người. Bây giờ mình sẽ nhổ cái con tụ là 104S để mình thay con tụ mới kiểm tra thử xem sao nha. Ở đây thì mình cũng có chuẩn bị sẵn là cái tụ là nó tương đương với 104S nè, mình thay con tụ này vào thử xem sao. Bây giờ mình sẽ nhổ ra. Mình dùng cái này máy hàng mình xả cái con tụ nha mọi người. Đây mọi người, cái tụ này là tụ là 104S nha, nó là màu xanh nè, màu xanh da trời. Mọi người lưu ý là cái tụ này nha. Còn cái này thì nói chung là khi anh em để cái tụ khác vào á, để cái tụ khác vào thay thì nó hơi bị khó, thì anh em phải cần lấy cái thục vít kìm nạy cái bàn phím lên, chứ đừng khui này nạy, dùng cái nít gấp thế này, gấp luồn để vô nha mọi người, nạy lên gì gấp luồn để cái tụ thay vô vào nha, chứ còn đừng có cậy cái bàn phím ra mất công khi để vô nên nó sẽ cấn đó. Như mình giờ mình để vào xong mình sẽ test thử cho mọi người xem. Đó, cái tụ nó đây nè, bị hư nè. Rồi để mình để vào xong mình quay cho mọi người xem. Bàn phím thì lấy ra nó hơi khó nha mọi người, mình chịu khó là lấy cái tục vít hay cái kìm mà nạy cái bàn phím lên để vô nó vào nó dễ nha. Sau khi mình thay cái tụ 104 rồi nha mọi người, bây giờ mình sẽ test cho mọi người xem coi có nguồn chưa. Rồi mọi người thấy có nguồn chưa ha.
cái báo lỗi này là hiện tại chưa kết nối nha mọi người, thì nó phải báo lỗi thế này. Rồi có nghĩa là giờ cái bo này mất nguồn là mình đã làm có nguồn rồi đó. Thì kết luận rằng cái bo mạch này hiện tại là do nó là hư cái con tụ 104 nha mọi người. Thì trong những clip này trước thì mình cũng chia sẻ là hư thịt anh, bây giờ đâu thì mình phải kiểm tra trong cái chòm của nó. Thì mong anh em là xem những clip mình làm để biết cách biết ngõ mà để mà kiểm tra khi một cái bo mạch máy xăng vô bị mất nguồn. Thì clip hôm nay mình chia sẻ đến đây. Anh em nào cảm thấy hay thì bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một chia sẻ để mình có động lực làm clip mới. Xin cảm ơn tất cả mọi người các bạn.